đi chung đầu tiên trên con đường thật vững vàng và tự tin, đúng không nào quý vị ơi? Vâng chú rể của chúng ta thì quần đen áo trắng cài hoa, kèm theo cơ bát giày da đi cùng. Cô dâu thì có búi cẩu xinh đẹp trên đầu và khoác lên mình chiếc áo cóm thắm tươi. Ánh mắt thì đúng đính đưa tình. Bên cạnh chú rể thì rất chung tình và đẹp đôi. Bàn tay nắm lấy bàn tay, cùng nhau đi đến lễ đài tình yêu. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, và hiện diện trên sân khấu lúc này đây là dâu hiền rể Thảo, chú rể anh Mạnh sánh duyên cùng với cô dâu Quỳnh Nga. Và cũng để cảm ơn tới sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay, xin được trân trọng kính mời tới cô dâu và chú rể. Chúng ta cũng sẽ cúi đầu thật sâu để cảm ơn tới toàn thể quý vị. Một lời chào xin được bắt đầu. Một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chúc mừng đầu quý vị. Vâng, kính thưa quý vị khách quý trân trọng và kính mến, trong những ngày vui, ngày trọng đại như ngày hôm nay thì không thể không kể đến những bậc sinh thành, đúng không nào quý vị ơi? Vâng cô dâu chú rể của chúng ta có được như ngày hôm nay thì không thể không kể đến công ơn sinh thành dưỡng dục bơ bờ bến của những bậc làm cha làm mẹ, đúng không ạ? Vâng và bên phía đoàn họ nhà trai, ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời bố Quảng Văn Trôm, mẹ Lường Thị Hoa. Chúng ta sẽ nắm tay nhau đi lên sân khấu để ra mắt quý vị khách quý, cũng như là để hoàn thành nghi lễ thành hôn cho hai con của mình đi ạ. Ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời. Tòa sườn tân sỏi tăng đường kèm kính bên bà phầu phú chưa phút nạp đài đời lấy cơn phun khánh bàn khánh trinh cần dườn thân kính chào hàn hàn tước tàng cắm phun tên a bùn phò phanh xuống sòng mẹ em nhau cầu bùn hộp nầu con tay phầu phú lung tả hao na của mẹ phi nòng ơi mà nữa ảnh của em ra ảnh ta em nay nữa làng mau lầu chú có tờ thời qua ba sắm nào dốc số bếp phi nòng ơi. Buổi vì đêm nay còn chết lại muộn vòng ai kính năng không có chẳng hay là kỳ lầu trong khởi vào mà ở tè na của mẹ phi nòng nọ của mẹ phi nòng ơi hao gắn tốt mưa từ nông xanh nhớ bày trong cỏ chứ anh trong khỏi lại báo của mẹ phi nòng ơi. Dạ vâng hết sức tuyệt vời trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, và đúng là từ nay hai trái tim vàng trăm năm sẽ đập nhịp nhàng bên nhau, và có chầu thì không thể thiếu được câu để cho môi em thắm cho lòng em say. Lấy chồng không chỉ riêng chồng, còn ông còn bà còn cha còn mẹ còn hoàng đồi của ảnh gần xa. Cây có gốc mấy nở cành xanh lá, nước có nguồn mấy biển cả sông sâu. Và hiện diện trên sân khấu lúc này đây là đôi trai tài gái sắc, cũng như là bố mẹ hai bên gia đình. Và cũng để cảm ơn tới sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị thì cũng xin được trân trọng kính mời đại diện hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể. Chúng ta cũng sẽ cúi đầu thật sâu để cảm ơn tới toàn thể quý vị. Một lời chào bắt đầu. Vâng, kính thưa quý vị khách quý trân trọng và kính mến, sau bao nhiêu năm tháng đợi năm chờ, niềm vui mong đợi bây giờ đã đây. Hôm nay mừng hạnh phúc dơ rể một nhà, mừng cho hai họ tơ hồng kết duyên, hòa thuận êm ấm chắc sau, thông gia tình nghĩa bắt đầu từ đây, được không nào quý vị ơi? Vâng kính thưa quý vị khách quý, hôm nay là ngày mùng 10 tháng 2 năm 2025, tức ngày 13 tháng 1 năm Ất Tỵ. Được sự đồng lòng đẹp ý của hai bên gia đình, được sự nhất trí của Đảng ủy chính quyền sở tại bản Lứa B, được thay mặt cho gia đình, được gói lời cho cô dâu và chú rể, ban tổ chức của chúng tôi xin được trịnh trọng tuyên bố nghi lễ thành hôn của chú rể anh Mạnh, cô dâu Quỳnh Nga, anh Mạnh chính thức được bắt đầu. Trục trặc kỹ thuật một chút ạ. Vâng bây giờ pháo điện đã nổ rồi thì cũng xin được trân trọng kính mời đại diện hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể chúng ta cùng nhau nở nụ cười thật tươi lên đi ạ. Một vâng hồi nhục nữa ảnh của em ra ảnh ta em nay nữa đi vào mở đời mở. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, vâng, sự hiện diện của tất cả quý vị khách quý có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay là niềm vui, niềm hạnh phúc lớn lao cho gia đình của chúng tôi. Vâng, và để cảm ơn những quý vị khách quý đến chung vui và chúc mừng thì đại gia đình cũng có lời phát biểu muốn gửi đến quý vị khách quý có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay, và gia đình đã cử đại diện cấp cao nhất có lời phát biểu. Vâng, xin trân trọng kính mời gia đình.
xin lỗiพ่อแม่ไอ้lại phụ lại con xong rồi bón lô bón làn qua lại mà tặng tà xong bón lại phụ ra ai thái nay kính bà bao gần cười bên đi anh đi cái sò tô có đừng sò có hiện không có tay làm hơiพ่อแม่พี่น้องnọ xin lỗiพ่อแม่ไอ้lại phụ lại con ơi xong bón lại phụ ra ai thái nay sớm này qua còn nếu lại phải học phải chờ đừng xong bón chờ lúc thùng tà mắc cù mắc xuống mắc phành tánh thân đã giàu tề na ơn tàu bù lúc nào bùn tà lướm chè bè cổ có chắc nghe xình ngò mi rú xít vườn tàu rú cầu vườn tìm xít vườn cò trắng ó kín khâu cầu vườn cò trắng ó kín nôm tề na hãy đi nhìn cò trắng dệt biển xào trai cò trắng dao biển báo nó là xào bàn tờ cò lắm bàn sai trai nó nửa cò lại bàn nằm nó là bất trừ hồng học luôn chờ bất trừ hồng phở luôn văn bất trừ chưa tới nay bất trừ xài tới phú tới già bất trừ chưa mân lâm bất trừ xài mân kiểu của bà mở sang bón sòng nòng ho đi qua cò nhấc po cần đằng bia mương xương cần đằng bia bàn tản bia hạc cuồng trương tề na hãy đi nhường ổ nhường thứ tà nhường trà nhường khẩu mốc tề na của mẹ pì lòng ơi hãy đi nhìn cò nhận bắc cột cuồng tòng trai cò nhận bắc hồng lá chờ nhận pin nà phùa hùa mía nhận pin lùi sang lùi thú pin cù sang cù kim của bà mở sang mười đi bón này phú già ai tải nay hơn đi qua có chẳng hà này mưa lì bên trần mưa bón bên nhâm pì chân bẩn mà sau có chẳng hề mất tánh gần vàng cô hở sang bón đồ bón làn hơn đi pin cù phùa mía của bà mở bao mi sẵn hơn xưa thật chỗ gặp của mẹ em lại phù lại quân âu và cả hào khăn bẩn dưng chắc ca lại chắc hài này chắc ca lại ngân chắc hài lại ngân mà lại chắc ca này chắc phú mắn hở mắn lại bẩn hi chắc phú khẩu đi hở mắn lại mắn luồng cà só chắc phú mắn hồng hầu hở mắn là nguyễn to cùng hùa chú rể nữaพ่อแม่พี่น้องnữa trên đấtพี่น้องnữa. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, và để liên tục chương trình chúc mừng ngày phúc chúc tương lai cho cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng ạ, và cũng xin mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy bước lên một bước để chúng ta trao cho nhau cặp nhẫn tình yêu. Xin trân trọng kính mời. Vâng ạ, xin mời chú rể đẹp trai. Em hãy thể hiện mình một người đàn ông ga lăng và tuyệt vời nhất trước người vợ của mình ạ. Vâng, và xin mời chú rể của chúng ta sẽ quỳ một gối xuống để cầu hôn lên cô dâu xinh đẹp của mình đây ạ. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, và để cho trọn nghĩa vợ chồng nhấn là kỷ vật tơ hồng thành đôi, chứng minh đôi bạn từ nay cùng chung ý nguyện đắp xây gia đình đúng không ạ? Nhấn là hình tròn, không có điểm đầu cũng không có điểm kết. Mối nhân tình yêu của đôi bạn trẻ ngày hôm nay nguyên chảy mãi đến 1000 sau này đúng không quý vị ơi? Vâng ạ, và cũng xin mời cô dâu hãy trao nhẫn lại cho chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Chú rể ngày hôm nay hết sức là ga lăng và tuyệt vời. Vâng ạ, và xin mời cô dâu hãy đeo vào ngón tay áp út của chú rể nơi chảy xiết của dòng máu con tim. Vâng ạ, và xin mời hai chúng ta quay mặt phía trước và chúng ta sẽ xòe tay ra đằng trước đi ạ, để Carmen Hoa Ban Bó 10 lưu lại những hình ảnh tuyệt vời trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng ạ, và trong ngày lễ trọng đại này thì gia đình cũng sẽ có, bố mẹ cũng sẽ có những phần quà hết sức là ý nghĩa để trao tặng cho cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Và món quà đầu tiên là món quà đến từ bố mẹ của chú rể. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ bố mẹ của chú rể ạ. Lời sống ơi, ai phú em ra chào quà ở ba mở khởi mở lên nữa. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, ngoài những tình cảm, những tình yêu thương thì bố mẹ luôn gửi những tình cảm, những tình yêu thương lấy lên những món quà đúng không ạ? Vâng, ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời món quà đầu tiên. Món quà đến từ gia đình bố mẹ của chú rể ạ. Xin được trân trọng kính mời. Và món quà thứ hai đến từ gia đình ông anh Hồng. Món quà thứ ba xin được trân trọng kính mời đến từ gia đình ông Cảnh Phước. Xin trân trọng kính mời. Vâng ạ, và xin trân trọng kính mời những chủ nhân của những món quà ngày hôm nay. Chúng ta hãy cùng nhau di chuyển dần về phía gần sân khấu để tránh mất rất nhiều thời gian trong buổi trưa ngày hôm nay. Món quà ngày hôm nay rất chi là nhiều ạ. Vâng, và ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời chủ nhân của món quà đến từ gia đình ông Anh Hồng, gia đình ông Cảnh Phước. Chúng ta xin lên sân khấu trao món quà yêu thương cho hai con, hai cháu của mình đi ạ. Xin được trân trọng kính mời. Món quà thứ tư đến từ gia đình ông Ngọc Trung. Và món quà thứ 5 đến từ gia đình anh Hiếu Thanh. Xin trân trọng kính mời. Đến từ gia đình cháu Hiếu, xin mời chủ nhân của những món quà chúng ta sẽ di chuyển lên sân khấu để trao món quà yêu thương cho cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Xin được trân trọng kính mời. Dạ vâng ạ, kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, và đúng là nhà gái hân hoan mừng rể thảo, nhà trai hớn hở đón giao hiền, để hai bên cha mẹ sum vầy, anh đi làm rể em về làm dâu. Và món quà thứ 8 đến từ gia đình em Lộ. Xin trân trọng kính mời.
Món quà thứ 9 đến từ gia đình ông Lộc Phích, xin được trân trọng kính mời. Vâng, liên tục những món quà, những bông hoa tươi thắm được kết bằng tờ tiền polymer vô cùng sáng giá và đẹp mắt, đúng không quý vị ơi? Vâng, và quả thật là quà này mẹ để trong nhà để khi con cưới làm quà tặng con. Món quà nhỏ tấm lòng son mẹ tặng đã để hai đứa nuôi con sau này. Và quả thật là hôm nay con đã theo chồng. Món quà từ kỷ vật tơ hồng thành đôi, chút quà kỷ vật mà thôi, chúc cho dâu rể đời đời bình an. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình anh chị Hoài Lánh. Xin được trân trọng kính mời gia đình ông Lộc Phích. Xin được trân trọng kính mời gia đình ông Vui Tính. Xin được trân trọng kính mời gia đình chị San. Xin được trân trọng kính mời gia đình anh Du Vong. Xin được trân trọng kính mời chủ nhân của những món quà ngày hôm nay. Vâng, và tiếp tục ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời chủ nhân của món quà đến từ gia đình Emily, gia đình anh Trang Ngoan, gia đình cháu Khánh Đoàn. Chúng ta cũng sẽ đi lên sân khấu trao món quà yêu thương cho cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Xin trân trọng kính mời. Rất chi là tuyệt vời với những bó hoa tươi thắm được kết bằng những đồng tiền polymer, hòa tan vào những bông hoa hồng tình yêu của chú rể anh Mạnh sánh duyên cùng với cô dâu Quỳnh Nga trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, và món quà thứ 16 đến từ gia đình ông Oanh Sâu, món quà thứ 17 đến từ gia đình ông Hương Khiêm, 18 đến từ gia đình ông bà anh chị Nguyên Thước. Xin trân trọng kính mời. Vâng ạ, và ban tổ chức xin đọc lại những chủ nhân của những món quà ngày hôm nay. Món quà đến từ gia đình bố mẹ của chú rể, xin được cảm ơn gia đình ông anh Hồng. Xin được cảm ơn gia đình ông Cảnh Phước. Xin được cảm ơn gia đình ông Ngọc Trung. Xin được cảm ơn gia đình anh Hiếu Phanh. Xin được cảm ơn gia đình cháu Hảo. Xin được cảm ơn cháu Hiếu. Và xin được cảm ơn món quà đến từ em Lộc. Xin được cảm ơn gia đình ông bà Lộc Phích. Xin được cảm ơn gia đình ông bà Vui Tính. Xin được cảm ơn gia đình chị San. Xin được cảm ơn gia đình anh Du Phong. Xin được cảm ơn gia đình em Ly anh. Xin được trân trọng cảm ơn gia đình anh Trang Ngoan. Xin được cảm ơn gia đình cháu Khánh Đoàn. Xin được cảm ơn gia đình ông bà Vanh Dâu. Cảm ơn gia đình ông bà Húc Khiên. Xin được cảm ơn gia đình ông bà Nguyên Thước trong buổi trưa ngày hôm nay. Và một món quà cuối cùng đến từ gia đình ông bà Hồng anh Hồng ạ. Vâng ạ, xin trân trọng kính mời món quà cuối cùng đến từ gia đình ông anh Hồng ạ. Vâng ạ, một món quà hết sức đặc biệt và ý nghĩa trong buổi trưa ngày hôm nay. Và cô dâu chú rể của chúng ta sẽ khám phá xem là trong món quà đấy có gì nhá cô dâu chú rể ơi. Dạ vâng ạ, và món quà thứ 25 đến từ một chiếc bánh gato được phủ bên ngoài những kem bột màu trắng. Vâng. Vâng, ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời món quà đến cho gia đình ông Triều Hoa. Mình sẽ đi lên sân khấu trao món quà yêu thương cho cô dâu và chú rể đi ạ. Ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời những nhà nhiếp ảnh gia Canamen Canada ở phía dưới, chúng ta cùng nhau giơ điện thoại của mình lên để cùng nhau chụp ảnh lưu niệm cho cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng ạ, xin mời cô dâu và chú rể một chiếc bánh gato và bên trong có một kho tàng bí mật những đồng tiền polymer được gắn kết và nối dài với nhau, hết sức là tuyệt vời trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, liên tục những tờ tiền được rút ra đúng không quý vị ơi? Những tờ tiền đắt giá nhất đúng không ạ? Một tràng một tay thật lớn cho món quà tuyệt vời này được không quý vị ơi? Vâng ạ, hết sức tuyệt vời với những tờ tiền polymer. Vâng ạ, còn nữa. Vâng ạ, xin mời cô dâu chú rể chúng ta cứ rút mạnh tay lên ạ. Vẫn còn nữa, cứ tình hình này thì chúng ta sẽ rút đến tận 4 giờ chiều đấy ạ. Mới đi tè cô dâu chú rể chứ bắt nào sang cắm là quá pinong ơi. Anna cho ba chiếc khăn gió ấm hay đi che mi Anna khăn quàng cổ bằng tờ tiền la mà ư. Ông cần muôn mức trong tòn có bư sớm nhớ nó có mẹ pinong nữa. Dạ vâng ạ, kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, và trên sân khấu của ban tổ chức đang ngập tràn trị giá 2 tỷ đồng của những món quà ngày hôm nay, và trị giá ngày hôm nay được nâng lên gấp 10 lần 3 tỷ đồng đến từ những tràng pháo tay của toàn thể quý vị quan khách, trị giá 3 tỷ đồng để chúc mừng nào quý vị.
toàn thể quý vị quan khách thân mến, cô dâu nào cũng thế, chú rể nào cũng vậy, đều phải trải qua những nghi thức của ban tổ chức và liên tục chương trình. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy tiến về phía bên trái của ban tổ chức để chúng ta rót ra những ly rượu champagne. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, cũng xin được trân trọng kính mời chú rể đẹp trai. Em hãy cầm chai champagne đầu tiên và em cũng sẽ bóc khuy bạc chai champagne và xóc thật mạnh chai champagne lên ạ. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, cô dâu nào cũng thế, chú rể nào cũng vậy đúng không quý vị ơi? Vâng, và trên sân khấu đây cô dâu và chú rể chúng ta đang thực hiện nghi thức rót rượu champagne nhé quý vị nhá. Vâng, chúng ta sẽ gác lại việc riêng tư của mình, hướng mắt về phía trung tâm sân khấu để xem là chú rể đẹp trai cũng như cô dâu xinh đẹp của chúng ta có khui thành công chai rượu champagne đầu tiên không nhá quý vị ơi? Vâng, xin mời chú rể đi ạ. Chú rể ngày hôm nay hết sức tuyệt vời. Em sẽ bóc khuy bạc hết sức tuyệt vời trong buổi chiều ngày hôm nay. Chai champagne đầu tiên đã được mở ra và xin mời em chúng ta rót lên bàn thấp ly rượu của mình. Xin trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa quý vị khách quý trân trọng và kính mến, rượu đậm màu đỏ, màu máu của con tim, những giọt rượu không ngừng chảy, cũng như tình yêu của đời bạn trẻ ngày hôm nay nguyện chảy mãi đến muôn ngàn sau đúng không quý vị ơi? Em như một chén rượu đầy, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời được không ạ? Vâng, và cũng xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy nắm tay nhau và chúng ta sẽ di chuyển về bàn danh dự số 2 để rót ra những ly rượu yêu thương để kính dâng lên các bậc bố bậc mẹ trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, xin được trân trọng kính mời chú rể đẹp trai. Em cũng sẽ cầm chai champagne tiếp theo và em sẽ cũng làm giống như chai champagne lúc đầu ạ. Vâng, xin mời chú rể em hãy xóc thật mạnh chai champagne lên ạ. Xóc thật mạnh được không ạ? Hết sức tuyệt vời. Vâng, quý vị ơi, có vẻ chú rể của chúng ta rất là nhiều kinh nghiệm đúng không quý vị ơi? Vâng, chai champagne thứ 2 đã được mở ra và xin mời em chúng ta hãy rót lên 6 ly rượu phía dưới để ly thứ nhất tượng trưng cho ông Tơ Bà Nguyệt, ly thứ hai tượng trưng cho toàn thể quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay và ly thứ ba tượng trưng cho đôi bạn trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, một lần nữa xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy rót đầy 6 ly rượu phía dưới ạ. Vâng, xin mời chú rể đẹp trai, em hãy cầm 2 ly rượu để kính dâng lên bố mẹ vợ và xin được trân trọng kính mời cô dâu xinh đẹp, em hãy cầm 2 ly rượu để kính dâng lên bố mẹ chồng. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, và ly tiếp theo là ly của hai em trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, cũng xin mời cô dâu và chú rể chúng ta tiến về phía giữa sân khấu đi ạ. Vâng, và quý vị ơi, chúng ta hãy gác lại việc riêng tư của mình, hướng mắt về phía trung tâm sân khấu để chứng kiến phần uống rượu giao vui đến từ cô dâu và chú rể nữa quý vị nhé. Một second. Vâng, xin mời cô dâu và chú rể quay mặt vào nhau đi ạ, để uống rượu ra bôi để Carmen Hoa Ban Tây Bắc cũng như là quán Hoa Ban lưu lại những hình ảnh đẹp nhất của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Áo hành nữa. Dạ vâng ạ, một lần nữa ban tổ chức cũng không thể quên lời mời tới toàn thể quý vị quan khách chúng ta ngồi phía dưới. Chúng ta cùng nhau rót rượu ra ly của mình thật đầy và giơ thật cao tay được không quý vị ơi? Vâng, và ban tổ chức của chúng tôi sẽ làm nhịp cầu nối nhé quý vị nhá. Chúng ta sẽ hô 1, 2, 3 rô, 1, 2, 3 uống, 1, 2, 3 chúc mừng hạnh phúc. Quý vị chúng ta nhớ hô thật to lên nhé quý vị ơi. Vâng ạ, quý vị chúng ta đã sẵn sàng chưa quý vị ơi? Pinong ơi! Chắc có sướng nồi cái đấy Pinong ơi, sướng nhớ sướng luồng đây nữa. Quý vị ơi! 1, 2, 3 Rô 2, 3 uống 2, 3 chúc mừng hạnh phúc. Hai con nữa Pinong nữa. Chứ nó xiềng sáng đó Pinong nữa. Cái này là sớm mới tay hơn không cả túm lẩu cần đây nữa.
ở trên đất phía đông nữa lầu mét lầu 6 3 mét 36 lên nữa. Dạ vâng ạ, vâng màn show vừa rồi cũng đã khép lại phần ra mắt cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng cũng xin được trân trọng kính mời Ải Phú các bài ta, Ải Phú ta lúc phải con, Ải Phú các bài ta. Khám mới con Ải Phú thả Ải ta có đi. Nhớ lên sẽ cắn quá. Khai hợp được em già em nay mở, em già em nay mà cái vị mà. Không khen cầm na ý cho bao na em xa như là sẽ nay na không khen cầm buôn mới vừa dùng lúc 7 mấy lầu nữa hay sống nòng nó mở hay cả lại sự nhất trí sống nòng mở vì nào ấy ha báo cáo té ý mà hôn té bé chơi à nọ hay chia sẻ từ sáng đây nòng ba sẽ ý tín châu hay ba học với nòng lại cái đi xin là chị ba em xin há ba ó nó quan chị ba mà nữa ba ở chén lẩu vậy không bạn đi sẵn vào đây vì nào ấy chú rể cả hai ba sớ thì thầm sớ MC ha ý ơi mà đi lo mờ buồn sòng nòng hở xung nòng hôn cả nòi lên nữa hay đi là lại toi sự nhất trí sự là nhất trí đồng tình của cô dâu chú rể đó vì nào nữa chú rể nghiêm có đi đứng nghiêm đấy Ivan này tôi khám đi chứ mà khám bao giờ nó chỉ vướng quá vâng chú rể nghe khẩu lệnh của chị chú rể cô dâu nhá nhiều chuẩn bị lẽ đã bị đâu nữa chị rể từ sáng chú rể bên phải quay bên phải ôi con bé ta nghỉ bên phải vì nào ơi thử thách chú rể nói đừng hát đoán bất chứ tăng men quay cả bác quay cái là khi nào ơi ngắm tiểu chiếc quay mới sớm là MC nói cả bác quay con học quay khá xuyến cho lố chú xí khá với hồn sớm chú rể tăng sai biết cô dâu mở cô dâu tăng khoa biết tăng xa ý tăng khoa tại quân biết đâu đi tăng sai và tăng khoa đấy ý cả tăng khoa bắt xin bắt đối với tăng là ngày tăng khoa phím cô dâu phím vào đâu má đó muốn thì đó phím không nữa cô dâu tăng ý tăng sai ý tăng khoa hay cả tăng khoa phím cả má quá bên phải quay ạ bên phải cô dâu quay ạ hết sức tuyệt vời trong buổi trưa ngày hôm nay hay nữa chú rể khám tới cơ tử có tin hot hùa cô dâu chân là ổn nhất không phải nhìn chân là ổn nhất khám tới cái tử chân là ổn nhất chân là đây bắt hu ôi tài hà ơi tù hùa là ổn nhất bắt cả thành nhất nó quá nè phồm hùa bữa chiều này chăm đâu bà xin là chăm MC lấy thử hai chân là ổn nhất cả ông bữa ó xin ha mất chẳng chứ chăm to quá nào hay cả lục lô vòng eo con kiển lên đi chưa ngăn là ổn nhớ khắm lấy thử ấy ổn nhung này đó quá bọn nó tiền hồng nữa dệt hùa thật nữa như ba sẵn nữa còn tím rất căng á hai cô dâu mà ý cả ba bó vào hôn tao nghĩ là cái chân e hôn hay là khắm cô dâu khắm tới cái tử con hùa trông là hành nhớt không phụ trai chuẩn chỉ luôn cô dâu chắc là kinh nghiệm đầy người rồi ạ khám sáu cái nào chân là ón chân khánh được khám không á vâng và sẽ nghe khẩu lệnh của chị hô từ 1 đến 3 nhá 1 2 2,5 sẵn rốc 3 xin mời ấu mất
chín pin ông tốt bữa sương nhảy đó pin ông đó bán hành cứ nè cơn khay chú rể tên cơn thì chớ nón này non chào té chết chưa phải nón té chết chưa có cột khôn bu sáng đậu hay cô sao để cơn chỉ chớ nón này Nông đã xịp chơi như nó xịp chớ thế nhìn cái khăn quá ăn cái khăn tưa nữa nè thế cậu hay nón có cồn phần lưng nón có cồn phần lưng là nước trắng nón thì dây sáng rũi cái này này sống mới sống nông nó cắm kèn cănเอากันลงไปไม่เราก็ต่างเนื้อไหลนะเนอะเอาไปเอานองแล้วเนอะnhư là ít chu sẽ nữa ba ít chu là tên tí họ trả ta cắm mó cái này đó nữa dạ vâng kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến đẹp vâng một lần nữa xin được chân thành và cảm ơn tới toàn thể quý vị